Các chuyên gia vừa khai quật được một lô cổ vật. Sau đó hành sáu liền trở nên kỳ quặc. Người thì trồng cây chuối đi bộ, người thì quỳ lại lẫn nhau. Không còn cách nào khác, người phụ trách chỉ đành đến cầu cứu đại sư trước mắt. Nửa tháng trước, chúng tôi khai quật được một lô thẻ tre thời tiên tần. Chữ viết trên đó đều không thể giải mã được. Tất cả các thành viên từng tiếp xúc trực tiếp với lô thẻ tre đó đều lần lượt xuất hiện các mức độ bất thường về tinh thần khác nhau. Ảo giác ảo thanh, tinh thần bất thường. Chúng tôi nghi ngờ, thứ ghi chép trên lô thẻ tre đó là một loại virus tâm thần vượt xa hệ thống nhận thức hiện có của chúng ta. Virus, sự ô nhiễm thông tin làm thay đổi phương thức nhận thức não bộ con người. Virus tâm thần ô nhiễm thông tin sao? Lão già này, sao ông còn biết chém gió hơn cả tôi thế? Các người muốn tôi giải mã những thẻ tre đó à? Không, chúng tôi chỉ muốn xem thử. Với năng lượng đặc biệt của cậu thì có thể giải mã được gì? Liệu có thể giải quyết tình trạng bất thường của các thành viên chúng tôi không? Tôi đâu thể nói cho ông biết. Đó là năng lực mà hệ thống ban cho tôi. Hệ thống không lên tiếng thì tôi cũng chỉ là đồ trang trí thôi. Việc này có lợi gì cho tôi? Thứ nhất, cấp cao nhất của Long Quốc sẽ chịu trách nhiệm bảo vệ an toàn cho cậu. Vì có rất nhiều kẻ đang nhắm vào năng lực đặc biệt của cậu. Thứ hai, đội ngũ y tế hàng đầu Long Quốc có thể cho cậu một phương án trị tận gốc ung thư. Nghe xong, hơi thở của Kỳ Vọng Xuyên trở nên dồn dập. Hệ thống cho là kéo dài thọ mệnh, nhưng thứ Long Quốc hứa hẹn là một chiếc vỏ để tháo gỡ hoàn toàn của bom hẹn giờ này. Anh đã dao động rồi, Kỳ tiên sinh, cánh cửa của Long Quốc luôn rộng mở chào đón cậu. Cậu có thể từ từ suy nghĩ. Nói xong Tiền Lão đứng dậy rời đi. Kỳ Vọng Xuyên nhìn vào bức thư mời đó. Lâu thật lâu không cử động. Đây đâu phải thư mời, đây là bản bán thân mà. Kỳ Vọng Xuyên đi đi lại lại trong sân. Từ ngoài sân đi vào phòng khách. Anh đang đắn đo nên chấp nhận hay từ chối. Chấp nhận đồng nghĩa với việc anh sẽ hoàn toàn lộ diện dưới tầm mắt của Long Quốc. Không chấp nhận, nhưng sức hút từ khả năng chữa khỏi lại quá lớn. Cứ như vậy, Kỳ Vọng Xuyên đắn đo suốt mấy ngày trời. Cuối cùng vào một buổi sáng nọ đã đưa ra quyết định. Đưa ra 3 điều kiện với Tiền Lão. Sau khi nhận được câu trả lời, liền đi theo đến sa mạc Gobi vùng Tây Bắc, tiến vào căn cứ bí mật giếng sâu. Giáo sư Tôn, đây là cậu Kỳ Vọng Xuyên, cố vấn đặc biệt mà tôi mời đến lần này. Nghe vậy, giáo sư Tôn đánh giá Kỳ Vọng Xuyên từ trên xuống dưới. Cố vấn đặc biệt sao Tiền Lão? Nơi này của chúng ta cần người có thể hiểu được những chữ cổ như bùa vẽ quỷ này. Các chuyên gia là những nhà tâm lý học hàng đầu có thể giải quyết ô nhiễm tinh thần, chứ không phải một tên nhóc lông còn chưa mọc đủ, chẳng biết mời từ đâu về một kẻ lừa đảo giang hồ. Kỳ Vọng Xuyên cười khẩy một tiếng. Anh không thèm để ý đến sự chỉ trích của giáo sư Tôn. Địa điểm phát hành nhiệm vụ mới: căn cứ nghiên cứu số 73 Tây Bắc, phòng phong tỏa thử nghiệm. Phương thức: hệ thống thông cảm, lĩnh vực học thuật. Truy tìm nguồn gốc ô nhiễm thông tin, mục tiêu: tiếp nhận 3 nạn nhân, đồng thời hấp thụ nguồn gốc bất thường của họ. Nhận được nhiệm vụ từ hệ thống, Kỳ Vọng Xuyên vui mừng khôn xiết. Điều này chứng minh anh có thể chủ động kích hoạt nhiệm vụ hệ thống. Đưa bệnh nhân số 1 của các ông đến căn phòng để thẻ tre kia. Tôi sắp bắt đầu hội trần rồi. Bệnh nhân số 1 là một người trung niên. Ánh mắt ông ta đờ đẫn. Kỳ Vọng Xuyên gõ nhịp điệu, cho hệ thống một tần số cơ sở đồng bộ. Đồng bộ tần số hoàn tất. Đang can thiệp vào dòng thông tin tiềm thức của mục tiêu Trương Viễn. Mẫu nguồn ô nhiễm thông tin vẫn là thẻ tre tiên tần. Chế độ ô nhiễm: phóng đại cộng hưởng tiềm thức. Hệ thống kết nối dòng thông tin của thẻ tre với giải sóng bất thường trong não bộ Trương Viễn, dịch những dữ liệu hỗn loạn thành những hình ảnh liên quan. Một cậu bé 7-8 tuổi đang vùng vẫy dưới nước. Tiếp theo là bóng tối và cảm giác nghẹt thở khi bị chôn sống. Đây là nỗi sợ sâu thẳm nhất thời thơ ấu của Trương Viễn. Là vết thương anh ta đã quên nhưng vẫn hằn sâu trong tiềm thức. Thẻ tre đã phóng đại nó lên. Chính điều này đã phá hủy lý trí của anh ta. Đi kiểm tra hồ sơ của anh ta đi. Lúc 7 tuổi, có phải từng bị đuối nước ở con sông dưới quê không? Xích nữa thì hẹo rồi. Dứt lời, nhóm giáo sư Tôn trong phòng quan sát đầy vẻ khinh bỉ. Tiền Lão thì gọi điện thoại cho bộ phận liên quan. Lập tức xác minh ngay, huy động mọi nguồn lực, liên hệ với bộ phận địa phương, kiểm tra hồ sơ hộ tịch, thăm hỏi gia đình. Trong vòng 3 phút tôi muốn kết quả chính xác. Thời gian trôi qua từng giây một. 2 phút 50 giây, điện thoại của Tiền Lão vang lên. Tiền Lão đã tra ra rồi, Trương Viễn, quê quán thôn Trương Trang, thị trấn Trừ Khẩu, tỉnh Dự. 21 năm trước, năm đó 7 tuổi bị đuối nước ở nhánh sông ngoài cũ đầu thôn. Ngừng thở hơn 5 phút, được người dân trong thôn cứu lên. Cấp cứu suốt 3 giờ mới thoát khỏi nguy hiểm tính mạng. Không thể nào, chuyện này không thể nào. Được rồi, đừng lãng phí thời gian nữa. Người tiếp theo, không lâu sau, một người phụ nữ được khiêng vào.
Cô ấy không đờ đẫn như Trương Viễn, mà đang vùng vây. Trong cổ họng phát ra những tiếng gầm gừ trầm đục, cơ thể không ngừng vặn vẹo. Thả tôi ra, đốt đi. Đốt sạch hết đi. Lửa, có lửa, tình trạng của cô ấy là nghiêm trọng nhất. 3 ngày trước, khi đang sắp xếp bản quét thì đột ngột phát bệnh. Cố dùng bật lửa đốt sạch mọi tài liệu. Nếu không phát hiện kịp thời, dữ liệu cốt lõi của toàn bộ căn cứ đã bị bay màu rồi. Kỳ Vọng Xuyên không nói lời nào, nhìn vào người phụ nữ trên cáng. Trạng thái, tâm lý rời rạc. Mức độ ống nhiễm thông tin trung bình liên quan đến lửa, ràng buộc sâu trên giường bệnh. Lại là bộ kích hoạt chấn thương. Giáo sư Tôn, bây giờ ông tìm bài khóa tiểu học. Bài Vương Nhị Tiểu, đọc to lên. Cố vấn Kỷ, bây giờ không phải lúc đùa đâu. Không đùa đâu. Trong não cô ấy bây giờ là một biển lửa. Ông nói khoa học, nói đạo lý với cô ấy thì chẳng khác nào đổ thêm dầu vào lửa. Ông phải dùng một thứ mạnh mẽ hơn, ở tầng đáy hơn, dựa trên khái niệm trong nhận thức thời thơ ấu của cô ấy, để đè lấp ngọn lửa đó đi. Đối với thế hệ của cô ấy mà nói, thứ được xây dựng trên lớp học tiểu học, sự sùng bái và cảm giác an toàn thuần túy nhất đối với anh hùng, chính là bình chữa cháy tốt nhất. Nghe vậy, những người trong phòng quan sát nhìn nhau ngơ ngác. Dùng ký ức tuổi thơ đè lên ký ức chấn thương sao? Nghe thì có vẻ mang hơi hướng tâm lý học đấy, nhưng cách thao tác này cũng quá vô lý rồi. Tiền Lý nhìn Lý Huệ vẫn đang phát bệnh. Làm theo lời cậu ấy nói đi, ngay bây giờ, với tốc độ nhanh nhất. Châu vẫn còn đang ăn cỏ trên sườn núi. Người chăn trâu chẳng biết đã đi đâu mất rồi. Khi tiếng đọc vang lên, sự vùng vẫy của Lý Huệ khựng lại một chút. Sau đó vẻ điên cuồng trên mặt dần tan biến. Thay vào đó là một vẻ mặt ngơ ngác. Đồng bộ tần số hoàn tất. Đang giám sát mục tiêu Lý Huệ. Dòng thông tin tiềm thức, ngay sau đó hình ảnh xuất hiện. Trong hành lang hẹp khói bụi mịt mù, một bé gái 5-6 tuổi bị khóa trái trong nhà. Sợ hãi đập cửa gào khóc gọi mẹ. Anh hùng Vương Nhị Tiểu của chúng ta. Khi chữ cuối cùng được đọc xong, khóe mắt Lý Huệ trên giường cáng rơi xuống 2 hàng nước mắt. Lửa tắt rồi, cô an toàn rồi. Cùng với câu nói cuối cùng của Kỳ Vọng Xuyên, Lý Huệ nhắm mắt lại, chìm vào giấc ngủ sâu. Chuyện này sao có thể? Đưa cô ấy xuống đi, khi nào ngủ dậy là sẽ ổn thôi. Tiền lão, bây giờ chúng ta có thể nói chuyện về thứ này rốt cuộc là gì rồi. Thứ này không phải virus tâm thần gì cả, cũng chẳng phải sức mạnh siêu nhiên nào. Nó giống như một tấm gương hơn, hoặc có thể nói là một công cụ tìm kiếm. Mọi người trong phòng quan sát đều nín thở, vểnh tai lên nghe. Nó không tạo ra bất cứ thứ gì cả. Nó chỉ tìm kiếm thôi, quét qua bộ não của mỗi con người đến gần nó, bằng một loại công nghệ mà hiện tại chúng ta chưa thể hiểu được, để phóng đại phần ký ức sâu sắc, mong manh nhất và đáng sợ nhất. Sau đó lặp lại trong tiềm thức, cho đến khi người đó suy sụp tinh thần. Tôi hiểu rồi, đây là một loại ám thị tâm lý cưỡng chế. Dựa trên việc khơi gợi ký ức, sóng thông tin của nó có thể tác động trực tiếp vào hạch hạnh nhân và hồi hải mã của não bộ. Có thể giải thích như vậy. Mời cố vấn xem giúp trường hợp cuối cùng. Tình trạng của ông ấy không giống vậy. Người đàn ông cả ngày chỉ biết nhìn vào tường cười ngây dại. Tình trạng này đã kéo dài suốt mấy ngày nay. Hóa ra người đàn ông này là chuyên gia của Long Quốc. Sau một lần đi khảo cổ về liền trở nên như thế này. Mọi người chỉ đành tìm đến đại sư trước mắt. Cố vấn Kỷ, chúng tôi còn một bệnh nhân nữa. Không khóc không náo cũng không điên không gào, ông ấy cứ cười mãi thôi. Giáo sư Lưu là chuyên gia chữa cổ hàng đầu của chúng tôi, cũng là người đầu tiên tiếp xúc trực tiếp với thẻ tre. Dùng thuốc cũng không có tác dụng. Đưa ông ấy lên đây đi, nhanh chóng lên. Tôi còn đang đợi ta làm đi ăn trưa đây. Rất nhanh người đã được đưa lên. Cử chỉ của người trước mặt không giống bệnh nhân, mà ngược lại giống một người máy bị hỏng hóc hơn. Họ tên Lưu Kiến Quân. Trạng thái, ông nhiễm thông tin, trúng độc. Ràng buộc sâu với tâm lý bù đắp bệnh thái. Phản chiếu tầng sâu. Sự hối tiếc vĩnh cửu, lời xin lỗi không thể chấm dứt. Sau đó những thông tin liên quan mật thiết liên tiến vào tâm trí của Kỳ Vọng Xuyên. Sau khi sắp xếp xong thông tin, Kỳ Vọng Xuyên đi đến trước mặt giáo sư Lưu. Giáo sư Lưu, giữa mùa hè 30 năm trước, có phải ông đã để lạc mất đứa con gái vừa tròn 5 tuổi không? Nghe vậy, mọi người trong phòng quan sát đều ngây người. Sao chủ đề lại nhảy sang đây rồi? Một bi kịch gia đình từ 30 năm trước thì có liên quan gì đến hiện tượng trước mắt này chứ? Chu Minh theo bản năng định lên tiếng chất vấn, nhưng bị một cử chỉ của Tiền lão bên cạnh ngăn lại. Tiền lão không nói gì, trực giác mách bảo ông rằng phần quan trọng sắp đến rồi. Lời của Kỳ Vọng Xuyên vang lên trong phòng phong tỏa. Giáo sư Lưu vẫn đang mỉm cười. Ngay khi trong phòng quan sát, tất cả mọi người đều cho rằng lần này Kỳ Vọng Xuyên đã đoán sai, thì sự thay đổi xảy ra. Nụ cười trên mặt giáo sư Lưu đông cứng lại, sau đó bắt đầu biến dạng.
Cơ bắp trên khuôn mặt co giật dữ dội không kiểm soát được. Hai hàng nước mắt vàng đục trào ra từ hốc mắt trống rỗng của ông ấy. Cuối cùng, một từ hoàn chỉnh, cùng với nước mắt, gào ra từ sâu trong cổ họng của ông ấy. Đầy dẫy sự đè nén, tiếng đau đớn suốt bao nhiêu năm phát ra, khiến cho mọi người trong phòng họp đều nhói lòng. Thẻ tre đã phóng đại sự hối tiếc sâu sắc nhất trong lòng ông ấy. 30 năm trước ông ấy là học giả trẻ hàng đầu trong nước, bị vướng vào một dự án quan trọng ở hải ngoại, không thể dứt ra được, mà đứa con gái duy nhất của ông ấy đột ngột bị viêm màng não cấp tính, được đưa vào bệnh viện cấp cứu. Đợi đến khi ông ấy đáp chuyến bay nhanh nhất trở về, thì chỉ nhìn thấy trong nhà xác bệnh viện thi thể nhỏ bé ấy. Ông ấy đã bỏ lỡ thời gian cứu chữa cuối cùng của con gái. Cả đời ông ấy sống trong sự cắn rứt và tự trách. Ông ấy cảm thấy chính nghiên cứu của mình đã hại chết con gái mình. Ông ấy lặp đi lặp lại tự nhủ với bản thân rằng con gái thích nhìn ông ấy cười nhất. Nếu lúc đó ở bệnh viện ông ấy không khóc mà là đang cười, con gái nhìn thấy có lẽ sẽ vui vẻ, sẽ tỉnh lại thôi. Nhiệt đầu này đã trở thành trụ cột tinh thần duy nhất trong phần đời còn lại của ông ấy. Và tấm thẻ tre đó, thứ gọi là nguồn ô nhiễm thông tin đó, nó đã quét trúng chấp niệm bệnh thái này. Sự tự an ủi này đã biến thành một vòng lặp vô tận, không thể kháng cự. Trong não bộ, giọng điệu của Kỳ Vọng Xuyên không có sự đồng cảm, chỉ có sự phân tích như một nhân viên kỹ thuật đang tháo gỡ mã lệnh. Cho nên ông ấy không phải đang cười, mà là đang dùng phần đời còn lại của mình để thực hiện một lời xin lỗi không bao giờ dứt cho đứa con gái không kéo dài suốt 30 năm. Một lời xin lỗi không tiếng động không ngừng nghỉ. Thẻ tre chỉ là nhấn vào nút phát lặp lại đó mà thôi. Trong phòng quan sát chìm vào im lặng, Chu Minh cảm thấy kiến thức tâm lý học mấy chục năm của mình vào khoảnh khắc này chẳng còn đất dụng võ. Tiền Lão nhắm mắt lại, thở dài một tiếng thật dài. Thứ mà ông luôn cho là kỳ quái, hóa ra chỉ là vết thương của một con người. Nhiệm vụ xem bói hoàn thành, đang kết toán phần thưởng. Chúc mừng ký chủ, hoạt tính tế bào ung thư não giảm 15%. Thọ mệnh còn lại tăng thêm 90 ngày. Chúc mừng ký chủ nhận được phần thưởng tiền mặt 5 triệu. Phát hiện, hành sáu của ký chủ gây ra ảnh hưởng tích cực lớn đến dự án cấp quốc gia. Đánh giá nhiệm vụ được nâng cao. Đang phát phần thưởng bổ sung, lại có phần thưởng bổ sung sao? Chúc mừng ký chủ nhận được kỹ năng mới, nhãn nhân của. Sau khi có nhãn nhân của, thoát khỏi hạn chế nhiệm vụ. Mỗi ngày ký chủ có thể chủ động sử dụng một lần. Sau khi sử dụng có thể, thông qua việc chạm vào vật phẩm nhất định, để quan sát một đoạn nhân của liên quan đến vật phẩm đó. Lưu ý, năng lực này cực kỳ tiêu tốn tinh thần. Hãy thận trọng khi sử dụng. Rời khỏi phòng họp, thái độ của mọi người đối với Kỳ Vọng Xuyên đã thay đổi từ sự dò xét và nghi ngờ buổi sáng sang sự kính nể. Ngày hôm sau, Tiền Lão mang theo một chiếc vali kim loại tìm đến Kỳ Vọng Xuyên, vẻ mặt vô cùng nghiêm trọng. Cố vấn Kỳ, cậu có thể trực tiếp đọc những thứ này chưa? Không cần thông qua bệnh nhân làm vật trung gian để đọc trực tiếp. Tôi phải chạm vào thứ bên trong. Không được, Cố vấn Kỳ, việc này tuyệt đối không được. Tình trạng của giáo sư Lưu và những người khác cậu cũng thấy rồi đó. Kỳ tiên sinh, chúng tôi không thể để cậu mạo hiểm an toàn được. Hem, hình như các người nhầm lẫn gì rồi thì phải. Bây giờ là tôi đang giải quyết vấn đề cho các người. Các người chỉ có hai lựa chọn, hoặc là nghe tôi, hoặc là tôi phủi mông đi thẳng. Quy tắc của tôi là phải tiếp xúc trực tiếp với bản thân vật phẩm. Mở nó ra đi. Nghe vậy, trên trán Tiền Lão dịn ra mồ hôi xì dâu. Mệnh lệnh này ông không dám hạ. Một khi xảy ra chuyện, trách nhiệm này ông gánh không nổi. Hammer, thôi bỏ đi, xem ra các người vẫn chưa chuẩn bị sẵn sàng. Đợi khi nào các người nghĩ thông suốt rồi, thì hãy đến tìm tôi. Đợi đã, không phải chúng tôi không tin cậu, mà thực sự là mức độ nguy hiểm của thứ này vượt quá nhận thức của chúng tôi. Chúng tôi buộc phải lập ra một phương án vạn nhất không sai sót. Tiền Lão, ông nghĩ xem, trên thế giới này có chuyện gì là vạn nhất không sai sót không? Tôi chính là cái vạn nhất lớn nhất của các người đấy. Cậu đừng đi, có gì thì từ từ nói. Không có gì để thương lượng cả. Hoặc là bây giờ mở ra, tôi dùng phương pháp của tôi cho các người một câu trả lời. Hoặc là các người tiếp tục dùng phương pháp của các người để học hành, nghiên cứu rồi viết báo cáo. Đợi đến khi chuyên gia tiếp theo của các người điên rồi lại đến mời tôi. Nhưng lần khám bệnh sau, giá cả sẽ phải tăng gấp đôi đấy. Tiền Lão đứng sững tại chỗ, sắc mặt thay đổi thất thường. Một bên là rủi ro không thể lường trước, một bên là chân tướng đang ở ngay trước mắt. Mất dòng dã 1 phút đồng hồ, Tiền Lý mới thốt ra từ kẽ răng hai chữ, mở hòm. Chiếc hòm mở ra, một miếng kim loại màu đen nằm ở bên trong. Kỳ Vọng Xuyên bước tới cầm miếng kim loại lên, sử dụng nhãn nhân của. Ngay sau đó anh nhìn thấy một đoạn hình ảnh vụn vỡ. Một tế đàn khổng lồ đúc bằng đồng xanh, sừng sững dưới bầu trời vàng úa. Phía dưới tế đàn, chật ký những người mặc áo vải thô, trong miệng phát ra những tiếng hú hét không rõ nghĩa. Chính giữa tế đàn,
Một tế ti đeo mặt nạ đồng xanh, đang giơ cao hai tay. Trước mặt ông ta là một chiếc đỉnh vuông đang cháy ngọn lửa màu xanh thẳm. Cậu làm sao vậy? Nhanh, đội y tế chuẩn bị cấp cứu.